Có một thứ bột trắng rất bình thường, hầu như căn bếp nào cũng có. Nó không đắt tiền, không độc hại, lại có thể phân hủy tự nhiên. Nhưng nếu biết dùng đúng cách, thứ bột nhỏ bé này có thể giúp vườn rau bớt sâu bệnh, chậu hoa tươi lâu hơn, dụng cụ làm vườn sạch như mới. Thậm chí còn giúp các bác hiểu đất trong vườn đang chua hay kiềm. Hôm nay, cô Ba chia sẻ với các bác 10 cách dùng baking soda trong vườn rau và vườn hoa. Có những cách rất đơn giản, chỉ cần pha với nước, dầu ăn hoặc một chút nước rửa chén là dùng được ngay. Các bác nhớ nghe kỹ liều lượng, vì dùng đúng thì cây khỏe, dùng quá tay thì lại không tốt cho cây. Công dụng đầu tiên là làm bột diệt sâu ăn lá. Đầu mùa xuân, rau cải, bắp cải, cải xoăn, súp lơ thường lớn rất nhanh và xanh mướt. Nhưng khi trời ấm lên, sâu xanh và nhiều loại sâu ăn lá cũng bắt đầu xuất hiện. Nếu chỉ có vài con, mình có thể bắt bằng tay. Nhưng nếu sâu nhiều, lá rau bị cắn lỗ chỗ, thì cần có cách xử lý mạnh hơn mà vẫn tránh dùng thuốc hóa học. Các bác lấy baking soda và bột mì theo tỷ lệ bằng nhau. Ví dụ, nửa chén baking soda trộn với nửa chén bột mì. Trộn thật đều, rồi cho qua rây mịn, rắc nhẹ lên mặt lá có sâu. Loại bột này không làm hại lá rau nếu rắc vừa phải, nhưng lại khiến sâu xanh, sâu ăn lá khó sống. Thường sau 1 đến 2 ngày, số sâu sẽ giảm rõ rệt. Với sên, ốc sên hoặc rệp đất đã nhìn thấy, có thể rắc trực tiếp một ít baking soda lên chúng. Nếu không thấy chúng ở đâu, nhưng biết chúng hay bò tới gần gốc cây, các bác có thể rắc một vòng mỏng quanh cây để hạn chế chúng bò vào phá lá non. Công dụng thứ hai là làm dung dịch xịt côn trùng. Khi thời tiết nóng ẩm, rệp mềm, bọ phấn trắng và nhện đỏ rất dễ bùng phát. Chúng thường bám mặt dưới lá, hút nhựa ở thân và lá, làm cây còi cọc, vàng lá, xoăn ngọn. Rắc bột nhiều khi không chạm tới chúng, nên mình cần dung dịch xịt. Công thức như sau: lấy 1 lít nước sạch, cho vào 1 muỗng cà phê baking soda, 1 muỗng cà phê dầu niêm. Nếu không có dầu niêm, có thể thay bằng dầu ăn thông thường. Sau đó thêm 1 muỗng cà phê nước rửa chén không chứa chất tẩy mạnh hoặc thuốc tẩy. Khuấy thật đều rồi đổ vào bình xịt. Trước khi xịt đại trà, các bác nên thử trên vài chiếc lá trước, chờ 1 đến 2 giờ xem lá có bị vàng, xoăn hay cháy mép không. Nếu lá bình thường thì mới xịt toàn cây, nhất là mặt dưới lá, nơi rệp và nhện đỏ hay trú ẩn. Cách này giúp kiểm soát rệp, bọ phấn và nhện đỏ khá tốt. Công dụng thứ ba là dụ diệt kiến. Trong vườn, kiến không phải lúc nào cũng trực tiếp ăn cây, nhưng chúng thường bảo vệ rệp để lấy mật ngọt, khiến rệp lan nhanh hơn. Baking soda có thể dùng cùng đường bột để dụ kiến. Các bác lấy nửa chén baking soda trộn với nửa chén đường bột, loại đường mịn dùng làm bánh cũng được. Trộn thật đều để kiến khi ăn đường sẽ ăn luôn baking soda. Sau đó rắc một cách hỗn hợp này ở nơi kiến thường đi qua hoặc gần miệng tổ kiến. Vì baking soda gần như không có mùi vị rõ rệt, kiến sẽ bị vị ngọt của đường hấp dẫn, tha hỗn hợp về tổ. Sau một thời gian, đàn kiến sẽ giảm đi, vườn rau cũng yên ổn hơn. Lưu ý, chỉ rắc ở chỗ khô ráo, tránh để gần thức ăn của trẻ nhỏ hoặc thú cưng. Công dụng thứ tư là phòng và hỗ trợ trị bệnh nấm. Baking soda có tính kiềm, trong khi nhiều loại nấm bệnh trên cây lại khó phát triển trong môi trường kiềm nhẹ. Những cây như đậu bắp, bí ngòi, dưa leo, bí đỏ rất dễ bị phấn trắng, nhất là khi vườn bí gió, lá rậm và độ ẩm cao. Khi thấy trên lá xuất hiện lớp trắng như phủ bột, các bác có thể pha dung dịch xịt. Dùng 2 lít nước sạch, cho vào 1 muỗng cà phê baking soda, vài giọt nước rửa chén không chứa chất tẩy mạnh, thêm 1 muỗng canh dầu niêm. Nếu không có dầu niêm thì dùng dầu ăn. Lắc đều rồi cho vào bình xịt, xịt lên những lá bị bệnh và khu vực xung quanh. Với bệnh nấm, cần xịt ướt đều mặt lá, nhưng không nên xịt giữa trưa nắng gắt, nên xịt sáng sớm hoặc chiều mát. Khi bệnh nặng, xịt để kìm lại. Khi cây đang khỏe, thỉnh thoảng xịt phòng
cũng giúp giảm nguy cơ bệnh phát sinh. Vẫn phải thử trước vài lá như cách trên. Công dụng thứ 5 là kiểm tra đất chua hay kiềm. Mỗi loại cây thích một kiểu đất khác nhau. Có cây thích đất hơi chua, có cây lại thích đất trung tính hoặc hơi kiềm. Nếu trồng sai môi trường, cây vẫn sống nhưng khó phát triển mạnh. Ví dụ, lựu, kỷ tử, sung thường thích đất thoát nước tốt và không quá chua. Ở nơi mưa nhiều, đất dễ bị chua hơn. Nếu không có dụng cụ đo pH, các bác có thể thử đơn giản bằng baking soda và giấm. Lấy đất ở cùng một vị trí trong vườn, chia vào 2 chén nhỏ. Chén thứ nhất thêm chút nước cho đất ẩm, rồi rắc baking soda vào. Nếu thấy sủi bọt, đất có xu hướng chua, pH thấp hơn 7. Chén thứ hai đổ giấm vào đất. Nếu đất sủi bọt khi gặp giấm, đất có xu hướng kiềm. Cách này không cho con số chính xác như máy đo pH, nhưng đủ giúp người mới làm vườn có khái niệm ban đầu để chọn cây trồng phù hợp. Công dụng thứ 6 là khử mùi thuần ủ phân. Baking soda có hạt mịn, không mùi, nhưng lại hấp thụ mùi rất tốt. Trong nhà, nhiều người dùng baking soda để khử mùi bồn rửa, tủ lạnh hoặc thùng rác. Ngoài vườn cũng vậy, nơi dễ có mùi nhất thường là thùng ủ phân. Nếu trong thùng ủ có quá nhiều rác bếp ẩm, rau củ thừa hoặc lỡ lẫn nguyên liệu gây mùi, thùng sẽ có mùi khó chịu. Các bác có thể rắc một lớp baking soda mỏng lên bề mặt để hút mùi. Cách này giúp giảm mùi hôi mà không làm hại đáng kể đến vi sinh vật có lợi nếu dùng vừa phải. Tuy nhiên, đừng đổ quá nhiều vì thùng ủ phân vẫn cần môi trường cân bằng. Tốt nhất vẫn là phối hợp thêm vật liệu nâu như lá khô, mùn cưa, rơm khô để đống ủ thông thoáng hơn. Công dụng thứ 7 là xử lý cỏ dại ở khe gạch, chân tường. Trong luống rau, cô bà thường khuyên nhổ cỏ bằng tay hoặc phủ rơm, phủ bạt để giữ đất và bảo vệ cây. Nhưng ở sân gạch, lối đi, khe xi măng hoặc góc tường, cỏ dại mọc lên rất phiền. Các bác có thể làm ướt cỏ trước bằng bình phun nước, sau đó rắc baking soda trực tiếp lên lá và gốc cỏ. Nồng độ cao của baking soda sẽ làm cỏ mất nước. Vài ngày sau, cỏ nhạt màu, khô dần rồi chết. Vì baking soda làm đất tại chỗ đó bị kiềm và mặn hơn, nên không nên dùng trong luống rau hoặc gần gốc cây mình muốn giữ. Cách này chỉ phù hợp với khe gạch, sân, lối đi và những chỗ không định trồng cây. Công dụng thứ 8 là lau sạch lá cây cảnh. Cây trồng trong nhà như kim tiền, trầu bà, lan ý, cao su cảnh thường bị bụi bám trên mặt lá. Bụi làm cây kém đẹp, đồng thời che bớt ánh sáng, khiến lá quang hợp kém hơn. Các bác pha 1 lít nước với nửa muỗng cà phê baking soda, khuấy tan, dùng khăn mềm thấm dung dịch, vắt bớt nước rồi lau nhẹ từng mặt lá. Lau xong, lá sạch, bóng và nhìn khỏe hơn hẳn. Chỉ cần lau nhẹ, không chà mạnh làm rách lớp biểu bì của lá. Với những cây lá mỏng hoặc nhạy cảm, cũng nên thử trước 1-2 lá. Cách này không cần thêm dầu hay nước rửa chén, chỉ cần nước và chút baking soda là đủ. Công dụng thứ 9 là làm sạch dụng cụ và đồ làm vườn. Kéo cắt cành, bay xúc đất, cào nhỏ, khay ươm, chậu cũ và bàn ghế ngoài sân dùng lâu ngày, thường dính đất, nhựa cây, rêu xanh hoặc vết bẩn khó rửa. Chỉ xả nước thì nhiều khi không sạch. Các bác pha 1 lít nước với 2 muỗng cà phê baking soda và 2 muỗng cà phê nước rửa chén. Khuấy đều, ngâm dụng cụ vài phút, rồi dùng bàn chải chà lại. Những vết bẩn bám lâu sẽ mềm ra, rửa nhanh hơn nhiều. Với chậu cũ chuẩn bị trồng lại cây mới, việc vệ sinh trước khi dùng cũng giúp giảm mầm bệnh còn sót lại. Rửa xong, nhớ tráng lại bằng nước sạch và phơi khô, nhất là các dụng cụ kim loại để hạn chế rỉ sét. Công dụng thứ 10 là giữ hoa cắt cành tươi lâu hơn. Khi mua hoa ngoài tiệm, nhiều bó hoa có kèm gói dưỡng hoa để pha vào bình nước. Nhưng nếu mình tự cắt hoa trong vườn như hoa hồng, cúc, thược dược hay cẩm tú cầu thì có thể dùng baking soda. Sau khi cắm hoa vào bình nước sạch, các bác cho vào 1 muỗng cà phê baking soda,
khuấy nhẹ cho tan. Mỗi lần thay nước, lại thêm một muỗng cà phê như vậy. Nước trong bình sạch hơn, hoa giữ dáng và giữ màu lâu hơn. Muốn hoa bền, các bác cũng nên cắt phát gốc cành, bỏ lá nằm dưới mặt nước và thay nước thường xuyên. Vậy là chỉ với một hộp baking soda nhỏ trong bếp, mình đã có thể làm được rất nhiều việc cho khu vườn. Nhưng các bác nhớ giúp cô ba một điều, thứ gì tốt cũng cần đúng liều. Đừng nghĩ rắc càng nhiều càng hiệu quả, vì cây cũng giống con người, cần sự vừa đủ. Làm vườn vui nhất không phải là có thật nhiều mẹo, mà là biết quan sát cây mỗi ngày, thấy lá đổi màu, thấy đất khô ẩm, thấy côn trùng xuất hiện, rồi xử lý kịp lúc. Nếu trong bếp nhà các bác đang có sẵn hộp baking soda, hãy thử trước một cách đơn giản nhất trong hôm nay. Biết đâu, từ một nắm bột trắng rất bình thường, các bác lại tiết kiệm được kha khá công chăm vườn. Chúc vườn sau của các bác luôn xanh tốt, sạch sâu bệnh và đầy niềm vui. Hẹn gặp lại các bác trong câu chuyện làm vườn tiếp theo của Cô Ba Garden.